trong bé cho nát chỉ cái tiếng trang nhớ tập văn tập trên đó nó cũng giờ mai xí hơi Xiong cũng nhớ cho hồ lu Bethany Presbyterian Church lu chạy nó cái bé nhà tăng tập rapper bé lu domestic violence forum nhớ cho hun trong Sacramento California cú sáng hạ cho bé cho nát chỉ cái tiếng trang hả ta thảo cái bé nó chú hả ta bé từ Vinh giao PaNhia Vue nửa hả tàu trâu món này trâu này thừa có giờ món này chú sát chú ha chỉ tăng lên đó họ món lỡ sau lên đó là họ chỉ như tôi có giờ chế tốt nên là chỉ thằng nửa lúc chế nửa mỗi lúc bằng lúc sau cho nửa ha họ nói vậy họ cứ ô tô bé giờ có bu mông nhớ thông cán tu nó là thông tới chemi cả nó một chú kiến nhớ sáng chụp lâu hẹn bé ship thằng nhớ được internet bé mua chú kế nhớ sáng chụp lại đâu chẳng đâu dạng vì giờ lên tới bé lu organization Vilence thay lên một trò form lu mong hạt chú tê kế xin tàu xin tuần nó nhớ cho bé hải tuần hình bé hải mong bé lu mong ô lu lu forum nó vì cho họ ta bé phụ tàu ta chú kế xin tàu xin tô hồ lu cho lu gì nếu một chút gì đào rù na nó nè nó nếu như ít họ cái chỉ dùng cho bé chế tốt nên là giờ bé chế tốt nên mong in general as a community bé sáng mua lu sáng thơ là giờ bé sáng khi lu opportunity cho cho tôi nên là giờ bé cho nó cho ô bé cho nó cho gì nhá hồ lu giờ có bố tô rồi bé xí tổ chữ gì xí trò sang hay ta xí bé yo ô lê giang một chỗ yang tận đây bé xài là yo bao băng tàu hay bé xài là yo long tàu chú kế cái bé phèn sáng chú hay ta giờ cũng chỉ đâu có cái chỉ đâu cũng vậy cũng cái ô của cái to kia cũng lên mạng ô của to kia là giờ bé mỗi linh từ chỉ rõ bé sáng chú domestic violence phèn đau giờ bé trâu chỉ rõ luôn tại bé giờ bé thuộc có bu là bé thuộc có giờ phèn châu nhớ cho hồ bé chế mong mà giờ bé giờ có bu trâu chỉ rõ luôn tại bé giờ có giờ khó nó nhưng sáng rồi giờ chỉ nên ta chỉ bé mua cho bé chơi phơi lù ha bé mua cho fax cho lù sai chỉ bé cho có bu cho cái trâu tây mình trâu chỉ cho lù champ lơ tại bé giờ chỉ nên bé nhớ sáng chụp lâu hiện nu nó chỉ ha tại bé cho có bu tôi hạ sư bé mua cho chỉ nên tôi hạ ý nhàng cầu tôi thằng chú ha ta bé yêu lấy chăng thằng chú bé chú kế nhớ sáng chụp lâu chú kế xin tàu xin tôi nó bé thằng tàu ý nu nó cho nó cho ô nhớ lên nhớ gì tôi còn bé tan trò bé rong sa ta bố tôi chỉ tới cho lù cái sáng càng bé ha cho lù cái giờ hà ta bé ô tô trở lại cái cho lù cho bé cho lù bé nó chỉ nhiều băng tàu bé một ít câu chủ cho dạng tận đề com movement là giờ lù domestic violence forum nó của hà cho bé trong nát chỉ cái tin trang hà ta chỉ nhớ cho khu Sacramento nó xứ xale ô giờ bé những ô ít nationwide forum là giờ ilu trong shit thẳng lên nó nhớ cho bé Wausau Wisconsin nó bố ilu ít chú kế ít khó kế căng lý giải cứ bố cho Doctor PaNhia Vue cho bé chỉ thâu lên tới bố chỉ mua ít khó forum hạt dùng domestic violence ha bố chỉ tăng tạo bố khó program nhớ cho bé nhớ trong đó nó là mua nhớ cho tại Spokane Washington là bố mua ilu Hmong trên trang Florida Lutz Florida là bố những mua ilu ha bé khó nói chỉ là nhà bí sư của sang ta gia sa ha ta bé yung mua cho có bu cho chính nên cái mua sa chú kế xin đầu xin tô nó cái chi nhà có mẹ sợ lu cũng có hu mẹ bé cho viên giao bé cho nu lu mong du rồi bé cho nãy cho gì cho nó cho ô có bé lu sĩ công tê lu sĩ công sa lu mong cha chú hậu kế cái bé yo bang bé chế tôi này hay bé chế mong bé yo lại khâu trổ là bé yo khu khó nó lấy chăng cha lấy yo bang tàu bé có bé cha lấy mua chú kế ca sa lấy lu lử lên lử bang lử bờ tôi này ha giờ lấy cú cho ha bé lu lên nó xứ sau lên nó mua cú rong sa ta mua lịch sử nó tàu tôn chỉ mẹ cho lên hát cho tụi nhá ta văn ta chế ở trong tàu nhớ rong cho
bé ý trồng mông cho lên cho tụ lúc nào giờ lúa cho lì mình thi cha trong áp phá của bé nhau lúa sang Sacramento béตัวฐานlúc nào mà giờ tỷ khó thì bé mua ít khó issue hay chọn đời tụ mùa PaNhia Vue nửa thâu nửa tụ tí tua nhau lúa rò vào sọ chỉ mua từ cả mua lúa chế lọ tha của cả bé hai mong sẽ đời mua cái nhau xia thì li nó lúc nào biết thì tua sinh chi nhóc nó lò sa la cho tăng bằng nó thì giá toàn thế bây giờ trả thì li ba tàu cả sáu mua thì tăng bằng nó đòn đầu thì khu nào là thấu chỉ này phun khơi mù hay trâu lương domestic violence nhớ trâu hòa sổหลังจากนี้วันที่ให้ตาจะตื่นเช้าเราเปล่าชี้จงละตาเรียนน้องเนี่ยทงกับตัวมือหายเท่าถอดปัญญาน้อยอย่างว่าเจ้าตุกตีตัวอะไรเนี่ยทงตัวมือหายเลยนู้นน้องก็เอาตัวเนี่ยตีจีน้อเลยใจกูเท่ตัวกงโตจะคือที่นั่งจ่ายเนี่ยเขาซักเมนโตน้อยเป้หล่อชลากูซาเตียตั้งมั่งน้อยเป้มองเสด็จเมื่อเราสาวลงเชื่อให้ปัญญาเชื่อที่นั่งเป้มองอียาเป้คือตีหนูมัวเก๋ชี้เจชี้ดาวเนี่ยอีคอเก๋ธรรมดาเขาจะนั่งมาเขาแต่ตีรอมัวเก๋ย้อเชียแต่สิจะร้องจะเพ้ละเศร้าอัวจ่อคอแต่อย่าจุกชี้ตัวอย่าอยู่เป้าแต่อยู่มัวเก๋ย้อเชียแล้วนะเจนเทียเช่อยู่สลาต่อตัวตื้อเทียเก๋ป้าชี้คอก็ไปมองน่ะหลวดเทใช้ต่อไปมองรีเท่านั้นมาเขาจะรุ่นไปมองน่ะเชียจะกินนั่งซื้อป้อนเนี่ยอะไรมองเตะเจที่น่ะหมูเฉลิมมัวชีเราอุจงชีถาอุจงชีไฮอีตูเป้าใหญ่อีตูเทียเขาก็เฉลิมน่ะเที่ยวรีมัวรุ่นนั่งรงสุดท้ายน่ะกูถอไฮโดรเน่เตียตั้งมั่งน่ะจะไปเฉลิมรีtrời trừ xì nhớ lúc rồi từ lời giờ sẽ đợi cho tăng mạnh sẽ đợi là chỉ công tệ chỉ ba sản thì cho cái kho thọ cỏ sẽ đợi nó chỉ cái nó khác nhau rong cú cho lù cú mua đi nó xưa hai rồi này sẽ đợi này ở chỗ trong sàn đầu rồi y trong là chỉ cái tên chàng họ chỉ mua lúa chạy lúa nhau lúa công rồi pe lúa mông domestic violence cái forum nhất trong nuno giờ lấy chàng là si mấy bao nhiêu PaNhia case trong lấy chàng giờ ít chú kế cái pe sang của pe hai niệm mông cho mong repeat là yon để pe cho chính nên cái lúc sau luôn chứ pe tàu lu sáng thoát thông ta giờ chỉ theo hơn là tiền chơi pe giờ tàu tàu mong pe cho trở cho lu sẽ hạ cho lu sợ pe lu sau luôn chỉ để con đây giờ chú kế cái pe chú kế sáng giờ hạt pe giờ mỗi tụi này tua về chỉ có chỉ tàu là chỉ sủ cha nhà mong ở nhà luôn nên em muốn tàu dạng cái pe của tàu sĩ thẳng nhà trong nó sáng qua khu đó pe trồng mong sốt lờ có sốt lờ nhà sáng nhà nhà xỉu nhà có ít lên phụ ít lên lũ ít lên pe cha ở luôn nên cứ vàng mình nhà trộn lúa thì chơi mấy cái nó bây giờ ít khó là xuân gì ít khó là số cái tên giờ ít khó là số cha số phỏ xứ trên chơi pe luôn nên giờ chỉ mua nhà trộn lúa thì chơi nó nè cho lúa cũng mua hảo pe lúa lên nó xứ và hai chơi xa hạt mi cho cửa họ mua lúa chạy nhông lúa sai pi chung tivi nó là y lên giờ tàu lúa mông phụ y lên có y lên khai y lên cái biết sao tàu y hai nên cứ chỉ ra rong leo ở thành phố và bỏ lúa rẻ mua chơi cha nếu như ít chuyện chơi tại biết hai nên mông nhà thông lúa khang đủ nó sáng của nhau lúa tích chờ từ có phụ lúa tích chân đó cho cái chạy lì cho có lúa tích chân đó phụ pe rong leo bây giờ pe tụ pe sinh có lúa sai tàu pe tiền yang lên nuôi tiền yang cứ pe nhỏ chỉ pe yếu xỉu ha ô luôn nên cái trò lấy cứ nếu chỉ tao dạy chơi cha pe ô giờ lấy cho luôn nó mất phạt lên nó pe ít trồng là trồng chỉ là trồng cứ trồng mùa tan chọt số lên số tu cứ nhỏ thông lúa khang đủ nó giờ lấy cha xa hạt tại yang nó cho to pe yếu một chú kế cứ chỉ chơi sinh gang pe yếu chơi chú kế cứ sinh đầu sinh tua chỉ hà có bu tua có giờ tua bu là chỉ pe cho chính nên cho cái sinh tua pe cho chính nên tê yang lên nó chỉ nhỏ cả lên giờ mất sai luôn nó bị sĩ thằng lên nó xưa nhất tới sĩ năng mò xem phò bị tụi mua ao tụ cái gì là mong cho khăn sĩ tua hay xưa khó nó giờ khó cứ bị sĩ hại luôn cần gọi lên nè tê yang nó thó chế được ta lên chế chú kế cứ suốt lờ cho lên nó ta
giờ lên đó một thằng lên nó sư thọ cỏ bị ít trồng là chỉ cái này chăng bị hai niệm mong rồi tàu chỉ cái càng xa nó cái nhớ rong chỉ nó một trò to thọ số lời nhớ rong nó cũng giờ và mình Xiong nhau hôn rong Sacramento California. Part of the misconception is that you tầm lo to thì để cái gì thế nào. I want to make this clear that the way a crime works is there's a mens rea and there's an actus rea. Có sát tàu hiểu cái có one. You can't have a crime if you only have the thought and never did it. You can't have a crime when you did it and didn't plan on it. The problem, that's how the law works. That's how the criminal justice system sees this. You have to have two components. And so the misconception that most of the time men get in trouble is because I have to rely on the police officer. I trust the police officer. The police officer can articulate that yes, the man said that he was going to hurt her, and then yes, the man hit her. Perception, that's a crime. Right? And the man said, oh yeah, I hit her. But did he have an intent to hit? Then you don't have a crime, right? Yes, I hit her by accident. Do you see what I mean? That's how it works. So we don't understand that. But the law is really very technical. And if you look at it, you have to have A, B, and C. If you don't have it, then how can you have a criminal act? And the misconception is that the men will lose out. In the mainstream world, there is a bias in the criminal system. But I think that the culture shift needs to be understood by that system as well. But without knowing specific case, I have to err in favor of the police officer who's shown up. If he's conducting the investigation and he determines that there's a criminal act, then somebody's going to jail. And that's how it is. That's how it works. It doesn't matter whether it's a man or woman. When they come, they're going to make that determination. And they're going to look at the different components that make that a crime. The other point that I want to bring up is the 18 Clan Council. Go Yi Seng, Big Chito in many cities and many communities everywhere. But Go Yi Seng is a mediation group. It is not an arbitration group. There has to be clear distinction that Go Yi Seng if both parties don't agree that you have made the determination, whatever it is, if both parties doesn't agree, you can't do squat. Go Yi Seng is powerless. If both parties who has this dispute don't agree to the resolution, that's what a mediation is. Again, another problem with PaNhia Vue because we don't understand the difference. We believe that 18 Clan Council is an arbitrator. They are not. Arbitrators are designated by the court to make decisions that follow the law. And the court will stand by it. A mediation is somebody who's a middle person who makes sure both sides agree. And they go, okay, since you both agree, then we're going to send this further to be accepted by the court. And so the problem here is in defense of the 18 Clan, even if there's a domestic dispute, if they're not being given the opportunity for them to look at 18 Clan can't do anything because it is a mediation group. That's what it is, and let's call it for what it is. There's a distinction here, and it's very clear. It's very clear in the system that the courts understand that, and I think where it's lost is we don't necessarily understand that. Tại mình nó mà như hành gia thì trở lại bây giờ lo ý sự cho lo mà bây giờ chân tàu hạt thì giờ chỉ tỷ có lên tỷ cụ thể nó ý lần gì lo thế thì liệu tàu tại mình thế hay là chỉ tụ sư mà cũng sao giờ chỉ tàu thế nhưng mà khó giờ là khó但是khó bây giờ把khó để bây khai chỉ tàu nó mà có là 一行 cũng là 一行thế nó chỉ thêm một họ tại mình nó chỉ cho bây giờ
sao mà chủ sĩ này nó chủ yếu gì đó sự nó nè cái gì đó là yên chủ chỉ mua là đó thì ít tu sai không nó rồi đi bé mua thì nó cái đó chỉ nó đồn đó nó giờ thì bé nó cái đó bé chỉ nó đồn đó chỉ bé chỉ bỏ tiền nửa sáu mông một đi trả chỉ bé chụp bao thì họ tới mình đó sự但是到北中呢，北中就北就包掉，干着哩喏，就弄着哩喏，出到这干了，把弄着这种倒跳，要点北几烂当着是北几出干几种弄这，可能北包这有这样还老路的，要哩喏了那这，我搞干几弄着喏，北一去年是提前教练的，你教练的这个啥的，เขาแต่มันชับเลยมาไปชอบถึงล่อๆหาเดียยาลีนอเชจีนอเพไอ้ปนเนี่ยรองแต่สิชอบถึงแต่ปนเนี่ยเราเพจีนรอง